everyone, welcome to our English class. Now look at the pictures. These are some types of clothing. Match each name of clothing with the right picture. Đây là một số loại trang phục. Bây giờ các em sẽ nối tên của mỗi trang phục với tranh phù hợp. Nào, picture A. Áo dài, trang phục truyền thống của phụ nữ Việt Nam. B. Veil, mạn che mặt của phụ nữ Ả Rập. C. Kimono, áo kimono, áo truyền thống của phụ nữ Nhật. D. Sari, bộ sari, quần áo của phụ nữ Ấn Độ. E. Jeans, quần jean. And kilt, bộ váy của người miền núi và lính Ecot. Now, look at the dress these people are wearing. Decide where each person comes from. Bây giờ các em nhìn vào bộ váy mà mỗi người trong tranh đang mặc và cho cô biết mỗi người đến từ đất nước nào. Now, picture A. She comes from Vietnam. B. She comes from Arabia. C. She comes from Japan. D. She comes from India. E. He comes from the USA. F. He comes from Scotland. And now you can make dialogues like this. Và bây giờ em có thể tạo ra các bài đối thoại giống như thế này. Now look at picture A again. Where does she come from? She comes from Vietnam. Why do you know that? Because she is wearing the áo dài. Now make similar dialogues with the next pictures. Let's begin. In order to know more about types of clothing, let's begin the new lesson today. Unit 2, Clothing. Trang phục. Lesson 1, Getting started. Listen and read. Now, look at the reading and tell me, what is it about? It's about the áo dài. So, let's learn some information about the áo dài from this text. Now listen. For centuries, poets, writers, and musicians have mentioned the áo dài in poems, novels, and songs. The áo dài is the traditional dress of Vietnamese women. It consists of a long silk tunic that is slit on the sides and worn over loose pants. Traditionally, it was frequently worn by both men and women. The design and material used for men were different from those used for women. Nowadays, women usually wear it, especially on special occasions. However, many Vietnamese women today often prefer to wear modern clothing at work because it is more convenient. Now fashion designers want to change the traditional áo dài. Some have printed lines of poetry on the áo dài, so they look modern and very fashionable. Other designers have taken inspiration from Vietnam's ethnic minorities. They have visited villages and studied traditional designs and symbols such as suns, stars, crosses, and stripes. They have added these patterns to the áo dài, so Vietnamese women can continue to wear the unique dress, which is now both traditional and fashionable. Now let's learn some vocabulary in the text. Poet, nhà thơ. Poem, bài thơ. Poetry, thơ ca. Occasion, dịp, cơ hội. Stripe, sọc vành. Tính từ striped, có sọc có vành. A long sleeve tunic, áo lụa dài. To slit, xẻ, chẻ. Loose pants, quần rộng thùng thình.
Inspiration, nguồn cảm hứng. Minority, trái nghĩa với majority, thiểu số, đa số. Và cô có cụm danh từ ethnic minority, dân tộc thiểu số. Pattern, hoa văn. Fashion, thời trang. Tính từ fashionable, hợp mốt, hợp thời trang. Fashion designer, nhà thiết kế thời trang. Modern, hiện đại. Động từ to modernize, hiện đại hóa. Symbol, biểu tượng, ký hiệu. Unique, độc đáo. Now listen again. Poet, poem. Poetry, occasion. Stripe, striped. A long sleeve tunic, a long sleeve tunic. To slit, loose pants. Inspiration, inspiration. Ethnic minority, minority. Majority. Pattern, fashion, fashionable. Fashion designer. Modern, to modernize. Symbol, unique. Now write the new words carefully into your notebooks. Các em chép bài cẩn thận vào vở nhé. Now, let's read the text in silence. Bây giờ các em đọc bài và tìm hiểu thông tin cho cô nhé. Now, practice. A. Complete the sentences using the information from the passage. Ở phần này chúng ta hoàn tất các câu cho sẵn, sử dụng thông tin từ bài đọc. Number 1. For a long time, the áo dài has been the subject of poems, novels, and songs. Number 2. The áo dài is described as a long sleeve tunic that is slit on the sides and worn over loose pants. Number 3. The majority of Vietnamese women prefer to wear modern clothing at work. Number 4. Some designers have modernized the áo dài by printing lines of poetry on it. The last sentence. Another alternative is to add symbols such as suns, stars, crosses, and stripes to the áo dài. Now copy this into your notebooks. Các em sửa bài vào vở cho cô. Now let's continue. B. Answer the questions. The first question. Who used to wear the áo dài by tradition? Theo truyền thống thì ai đã từng mặc áo dài? The answer is both men and women used to wear the áo dài by tradition. The second question. Why do the majority of Vietnamese women prefer to wear modern clothing at work these days? Tại sao ngày nay thì đa phần phụ nữ Việt Nam lại thích mặc quần áo hiện đại hơn ở nơi làm việc? Because it is more convenient. The last question. What have fashion designers done to modernize the áo dài? Các nhà thiết kế thời trang đã làm gì để hiện đại hóa tà áo dài? They have printed lines of poetry on the áo dài, or have added symbols such as suns, stars, crosses, and stripes to it. Now write the answers into your notebooks carefully. Các em ghi câu trả lời vào vở cẩn thận cho cô. Now I have a question for you. Cô có một câu hỏi cho các em. Do you like wearing áo dài or modern clothing? Why? Bạn thích mặc áo dài hay là trang phục hiện đại? Tại sao? Now please answer it.
The time is over now, so I have some homework for you. Learn by heart vocabulary. Học thuộc lòng cho cô tất cả những từ vựng. Prepare for the next lesson. Read. Chuẩn bị cho cô tiết tiếp theo, tiết đọc hiểu. Now let's stop here. Goodbye. See you later.